Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Anh này phải có 4 tiêu chuẩn thì anh mới chọn làm người yêu mà anh kiếm mãi không có ra. Hên quá đủ. Em cảm thấy anh này nó không an toàn lắm. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để chúng ta cùng gặp gỡ và đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ em tên là Đoàn Minh Thanh. Em năm nay 31 tuổi. Em làm nhân viên văn phòng ở một cơ quan nhà nước. Còn em? Dạ, em tên là Phạm Thị Minh Huệ, 29 tuổi, đang làm kế toán ở công ty xây dựng. Em 29, còn là Thanh là 31 tuổi. Dạ. Thế thì cơ duyên nào hai bạn gặp nhau rồi thương yêu nhau? Dạ quen qua giới thiệu. Dạ hồi đó thì hai đứa em là ế. Bạn thân của em á, giới thiệu với em á, là có đứa con nhỏ bạn của em tao dễ thương lắm, có muốn làm quen không, cho số điện thoại. Cái nói rồi vậy thì đưa số điện thoại để nhắn tin làm quen thử. Ế có nghĩa là từ trước đến giờ là Thanh chưa bao giờ có một cái tình yêu nào cả hả? Dạ chưa có một mảnh tình bắt ba. Wow. Em chưa bao giờ rung động bởi một nhan sắc nào? Không phải, yêu đơn phương thì có nhưng mà không có ai yêu lại. Sao mà mình đồng cảm với nhau á, anh cũng vậy, không ai thương anh cả. Sao? Không phải, tại vì tiêu chuẩn anh cao lắm. Tại vì lúc mà em gặp mấy người bạn của ảnh á, thì nói là anh này phải có 4 tiêu chuẩn thì anh mới chọn làm người yêu mà anh kiếm mãi không có ra. Vậy hả? Tiêu chuẩn gì? Thứ nhất á là phải tốt nghiệp đại học. Thứ hai là nhà phải thành phố. Thứ ba là phải biết nấu ăn. Còn thứ tư thì em không nhớ là cái gì chắc đó là đi. hiền Rồi. Hay gì á. Rồi trong 4 tiêu chuẩn đó em có đủ hết không? Hên quá đủ. Hiền thì không có hên nhưng quá mà đủ. ba cái kia chắc là đủ. Đủ phải không? Hên quá đủ. Tốt nghiệp đại học nè, nhà thành phố, rồi biết nấu ăn. Dạ. Đó, thằng kia là cái gì? Hiền. Hiền đẹp, chắc là hiền đẹp Đẹp á. đúng không? Ngộ quá. Sao cuộc đời ta nói là ghét cô nào trời cho cô đó, hoặc thích cô nào là trời không cho cô nào đâu. Đó. Nhưng mà ông có đủ luôn. Rồi hai người quen nhau lâu không? Lâu rồi mới cưới không? Cũng nhanh lắm, độ chừng Quen 1 năm. năm. Yêu nhau là một năm. Dạ yêu nhau 1 năm là cưới. Yêu nhau Là một năm cưới là nhau. cưới. Cưới được 9 tháng rồi ạ. được 9 tháng. Trong cái thời gian tụi em yêu nhau đó, suôn sẻ không? Có chia tay lần nào không? Dạ cũng có Đòi một lần. chia tay chia chân tùm lum hết á. Vậy á. Lý do? Tại vì á, em cảm thấy á, anh này nó không an toàn lắm. Kết bạn trên Facebook á, ảnh á, có rất là nhiều em mà cứ theo ảnh không à. Mà hỏi ảnh thì ảnh cứ nói là chỉ là bạn cùng trường thôi, không có tình cảm gì hết. Nhưng mà em cũng không có tin lắm đâu, tại em thấy nghi lắm. Tại vì cái cách mà nói chuyện rồi nói chung là hiểu ảnh rồi này nọ lắm. Cho nên là cảm thấy giống như là anh này, ảnh quen rất là nhiều người á. Ảnh quen mình là chỉ là tại vì chị bạn giới thiệu, ảnh nể quá anh mới quen thôi. Cho nên cũng không thấy an toàn. Đó là cái lần chia tay đầu tiên là bởi vì em cảm thấy không an toàn, hay là phải có một cái Lý do gì cái lớn hơn sự nữa kiện nào đó để mà em quyết định em chia tay chứ? Cái ngày sinh nhật của ổng á là ổng nói em là đi Campuchia. Cái xong rồi em nói thì anh đi đi chứ em không có đi được tại vì nhiều ngày quá. Cái xong rồi đi rồi bữa sau anh úp hình chụp với gái, đứng hai người thân mật lắm. Thì em thấy em rất là bực mình. Chia tay luôn. Bực mình lắm nên em nhắn tin là chắc không có quen nữa đâu. Em cảm thấy không an toàn, không quen nữa đâu. Rồi lần thứ hai? Cái lần thứ hai thì hai đứa đang nhắn tin qua lại á, thì tự nhiên anh thú nhận là anh có đi BO 2 lần. Tự nhiên cái anh khai vậy Kết luôn. Zalo á, Tự nhiên anh khai. ngồi gánh tay bấm. Cái Mà xong thực sự rồi em có muốn khai không hay là tự nhiên vô tình lố lỡ đà đó xong rồi phải phanh phui luôn? Chọc. Chứ đâu có đi đúng không? đâu có đó, em không biết được. Mà lúc đó em thấy vậy á là em điên lắm luôn á. Cái em nói cái gì người đàng hoàng vậy mà đi bi ôm 2 lần, trời đất ơi gì mà dễ dãi quá vậy. Sau đó là chia tay. Mà bạn này là muốn thử lòng đúng không? Chính là vậy, chỉ chọc thôi. Chứ Rồi, đâu có gì đâu. nhưng mà rồi cái lần đó là chia tay trong bao lâu? 1-2 tuần vậy đó là gọi là dội bom tin nhắn á. Hết lại, đúng không? Với lại mẹ em cũng khuyên á, bây giờ á, quan trọng là cái tương lai á là coi anh này có hay nhậu nhẹt, có lặp lại tiếp tục cái sự việc đó không. Nếu mà lặp lại nữa là chia tay thiệt luôn. Còn em thì em hỏi bạn bè thì nói anh này không có thích nhậu nhẹt. Coi như lần đó là lần chia tay nháp thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi còn chia tay lần 3 nữa không?
tới lúc cưới là chỉ có gọi là trục trặc trước cưới thì có, chứ còn Mày trục trặc chuyện gì? cái vụ em đi kiếm nhà hàng, bữa đó đưa má của em tới, má em coi coi có ok không á, tới thì má có vẻ không hài lòng, thành ra nổi nóng lên thì thôi con đổi, con không đặt nhà hàng này nữa. Rồi xong rồi sao? Lúc mà đứng đó là em thấy là ảnh nổi nóng, là ảnh đỏ mặt tía tai. Xong rồi ảnh vung tay vung chân nói giờ mà cái tiền cọc đó là không cần luôn, thiệp cưới in rồi hủy luôn. Nói rồi ảnh quát lên lum á. Mà từ hồi yêu nhau tới bây giờ là lần đầu tiên thấy anh nóng như vậy. Rồi lúc đó em cảm giác em sao, mất hồn muốn chia tay luôn hả hay sao? Đầu tiên là sợ. Sau đó là cảm thấy trời ơi, sao con người này nó lại như vậy, sao nóng dữ vậy. Chở em bỏ về luôn. Nghe em tả có vẻ như mặt đỏ ké lên luôn. Đỏ ké lên luôn á, giận lắm. Bơm, chuyên gia bơm. Tính của em là cái gì đó bóp nhỏ lại được. Nhưng mà vợ em lại hình như ngược lại, tức nghĩa là nhỏ làm nhỏ bự. Tóm lại là vợ thì cái chuyện nhỏ xíu thì muốn bơm lên cho nó lớn, còn em thì chuyện lớn thì muốn bóp cho nhỏ. Nó tóm lại là chồng bóp vợ bơm. Kể tiếp luôn đi, tật xấu gì nữa? Cái này vui lắm. Kém tắm. Kém tắm à? Đâu có tắm á hả? Vậy nè, hồi xưa á, là lúc mà đi hẹn hò á, em rủ ở ngày thường á không chịu đi, cứ ghẹ thứ bảy chủ nhật thì đi, chứ còn mà ngày thường em rủ là không có đi. Là thứ bảy chủ nhật mới tắm thôi đó hả? Cái đó chưa biết, lấy về rồi thấy lạ lạ, đi vô nhà tắm nhanh lắm, vô nhà tắm đi vô đi ra chắc vài phút à. Sau đó hỏi vợ luôn, phát hiện ra là hồi đó lười đi làm về, không có muốn tắm rửa sửa soạn đi chơi với mình. Dồn lại là cuối tuần tắm lần đó phải không? Đúng không? Cũng 1-2 tuần đầu thì vậy thôi, nhưng mà từ từ thấy chồng ngồi dòng thắc mắc, thấy cũng tiến bộ nhiều rồi. Giờ hỏi lý do sao mà em làm biếng tắm? Dạ. Chị cũng sợ tắm lắm á, ta mỗi người mỗi lý do. Dạ không phải, tại vì á em đi học yoga về á thì em thấy anh này chờ cơm thì ảnh đói lắm, 7:30-8 giờ rồi, cho nên là em vô á là em thay đồ rửa ráy thật sạch để xuống ăn cơm cho lẹ. Chứ còn ăn cơm xong rồi á thì lại no thì tắm nó đâu bao tử, cho nên cũng không có tắm. Chứ còn nói chung là vẫn phải tắm chứ, nhưng mà thường là gội đầu thì khoảng 2 ngày gội đầu 1 lần, tại vì gội đầu nhiều không có tốt, nó rụng tóc. Tuần đi yoga có 3 bữa Có nghĩa là thôi, không được quyền bịt họng người ta nói phải để cho người ta nói, tự do ngôn luận. Có tại vì anh này đói là anh sẽ bị tụt đường huyết, cho nên em lo lắm. Chứ còn muốn em tắm cũng được, mà em tắm lâu á, anh chờ là phải chờ á. Tắm miệng lâu nhất là khoảng 2 phút không? Không, em xác nhận lại, tắm lâu nhất cái nha, hình như là 5 phút hơn. 5 phút thôi nè. Cũng phải 15-20 phút chứ bộ, anh nhìn anh xạo quá. Bây giờ hỏi chồng nè, cái ngày lúc mà mới lấy nhau về phát hiện ra vợ làm biếng tắm đó, cảm xúc em sao? Không, nó sẽ quen mùi rồi. Bây giờ nhiều khi em tắm nhiều quá ông giận đó. Quen rồi cho nên cũng không tới nỗi khó chịu. Thôi cứ vậy đi, vừa tiết kiệm nước cho gia đình. Rồi giờ tới em đó, nãy giờ ông khui em cái chuyện mà không tắm đó. Bây giờ em khui lại đi, không có tính xấu gì không? Anh nhiều lắm, quá trời, em viết 4 tờ giấy A4 mà. Tới nỗi nãy giờ em đọc lại mà giờ em quên hết trơn, tại em hơi run á. Thì cái tật thứ nhất của ảnh á là cứ mỗi sáng á là ngồi trong nhà vệ sinh rất là lâu. Kỹ mà, cái gì là đến nơi đến chốn. Ngồi hơn nửa tiếng đồng hồ mà ở ngoài mà có cháy nhà chắc ổng không chạy ra đâu. Nói chung là cởi thỏ nửa tiếng đồng hồ đó. Cầm cái điện thoại vô đó đóng cửa lại là cứ đúng 6:30 là mới đi ra. Đồ ăn sáng chuẩn bị sẵn rồi mới đi làm. Hôm nào cũng như hôm nào. Một cái tật xấu là đi vệ sinh lâu. Còn cái tật tiếp theo á, ảnh á hay quên. Ví dụ như là ảnh chạy xe của em xong, ảnh về cái chìa khóa anh cứ cắm đó lên phòng ngủ. Sáng hôm sau em phải đẩy bộ ra tiệm sửa xe, tại vì đề ra không được. Hết bình luôn. Vậy cái mong muốn thay đổi của em đối với chồng là cái gì? Ảnh á thì ảnh mê game, với lại làm cái gì cũng chậm hết, cho nên là em muốn là ảnh phải phụ giúp việc nhà nhiều hơn. Còn thì em vậy có thôi. mong muốn vợ ngoài cái chuyện là nói đi chị nói. Thôi cười không, tôi chưa nói gì cười. Không hiểu mà. Mong muốn vợ thay đổi điều gì Thanh? Muốn vợ bớt cái kiểu mà bợp chợp, nóng tính, thiếu kiên nhẫn kiểu con nít đi. Tại mỗi lần như vậy là em nóng trong người. Còn muốn vợ thay đổi gì nữa không? Hòa đồng hơn với lại gia đình với lại mọi người, tại tính vợ là hơi khép kín. Sao vậy? Sao lại khép kín? Thường là người lạ là em tiếp xúc ban đầu á, thường là em giữ khoảng cách lắm. Nhưng bây giờ đã sống trong gia đình chồng rồi thì giờ
em vẫn khép kín như vậy hả? Dạ thì có những việc mà cần nói thì em sẽ nói. Em rất là lo là ví dụ như mình cư xử không tốt á, thì má buồn, cho nên là thường là em cư xử đúng mực thôi, chứ còn thân thiết thân thiện hơn như mẹ đẻ thì vẫn chưa được. Nhưng mà em có nghĩ là cái điều đó làm cho má buồn hơn không? Đúng Chắc không? là có. Thì mình cứ thử đi, mình coi má như má ruột của mình đi. Cái gì mình cũng hỏi, cái gì mình cũng sẻ chia. Tại vì người già bây giờ người ta có cái nhu cầu chia sẻ dữ lắm đó cưng. Dạ. Rồi bây giờ hai bạn này là bổ sung cho nhau đi. Bạn này thì quá nhanh, bạn này thì quá chậm. Hai bạn nó mix lại, chia đôi ra là khỏe luôn. Nói chung là đừng có quá nhanh, quá nguy hiểm. Thôi chúc người ta kia, người ta Bây muốn giờ- có con nè. Bây giờ nhân dịp hôm nay thì anh xin chúc cho cặp vợ chồng của hai em mau chóng có một em bé. Dạ. Dạ. Một em bé khỏe mạnh, kháu khỉnh. Dạ, Rồi, đó anh chị. chúc chồng em mãi mãi hạnh phúc nha. Dạ. Xin cảm ơn. Chào hai em. Dạ. Em ghét lắm, tại vì rất là nhiều chuyện. Trời ơi, cái thằng đó con trai đàn ông nhưng mà giống như đàn bà, cái miệng nói suốt lết chết gì á. Thôi mấy hai mày quen nhau luôn đi. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to hơn nữa để chúng ta cùng chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Rồi, xin chào hai em. Em chào chị Hồng Dân, anh Minh Thuận. anh làm em hồi hộp quá. Quốc Thuận. Dạ, em chào anh Thuận. Dạ. Em lớn tuổi hơn anh, em sinh năm 92, năm nay em 25 tuổi. Em Dạ, nghề nghiệp em làm quà tặng pha lê kỷ niệm chương. Rồi còn em, Dạ, em tên là Dương Ngọc Tiền, em 23 tuổi và em làm nội trợ. vợ trẻ quá, 23 tuổi đúng không? Rồi hai vợ chồng lấy nhau lâu chưa? Dạ, tụi em lấy nhau từ được 5 rưỡi. 5 rưỡi. Có em bé chưa? Dạ rồi. Ồ, em bé bao nhiêu tuổi rồi? Dạ, em bé mới được tháng hơn mấy ngày. Ồ vậy đó. Dạ. Chúc mừng nghe, chúc mừng nghe. Lần đầu tiên các em gặp nhau như thế nào? Lần đầu tiên gặp thì gặp ở chỗ làm của em. Lúc mà em nhìn thấy anh này á, ấn tượng ban đầu của em về một người đàn ông cao to như thế này. Em ghét lắm, tại vì rất là nhiều chuyện. Và nói nhiều nhất luôn trong tất cả mọi người ở đó. Ông nói nhiều đến mức nào? Ông nói nhiều mà tới nỗi mà bà quản lý em mới nói trời ơi, cái thằng đó con trai đàn ông nhưng mà giống như đàn bà, cái miệng nói suốt lết chết gì á. Rồi mấy chị á, bên công ty thì lại thích ảnh, lại nói thêm cho ảnh trời ơi, thằng đó nó dễ thương lắm mày, nó vui vẻ hòa đồng lắm. Thôi mấy hai mày quen nhau luôn đi. Trong shop này chỉ có hai mày độc thân, không mấy hai mày quen nhau đi. Cái cuối cùng em nói nhưng mà ổng nói nhiều lắm mà không ưa. Không nói ưa thì phải ưa từ từ. Cái là thế là hai mọi người phải đút vô là hai bên em từ từ mới quen nhau. Để ý em trước. Phải Để ý em không? trước. Đi đâu cũng rình theo, đứng sau lưng rình theo. Thiệt không em? Coi kiến cái hậu thấy sau lưng nhìn không ra. Nhưng mà không nhìn em thì làm sao biết em nhìn. Tức là em lén em nhìn trộm ông hoài hả? Tại vì á mấy anh chị kia nói ê nó đang nhìn mày kìa, coi thử có phải không. Thì em quay ra thì ổng ngước em nhìn em, nói em đang nhìn ổng. Thì đúng rồi, ông không nhìn người ta, sao không biết người ta nhìn ông? Không, tại cái đó em coi thành thần giao cách cảm. Rồi hai em Yêu nhau á, yêu nhau bao lâu thì cưới? Dạ gần 2 năm. Gần 2 năm. Dạ. Rồi vậy là lấy nhau rồi chắc cũng thuận thảo hả? Đâu phát hiện vỡ mộng gì về nhau đúng không? Cưới về thì phát hiện anh này làm biếng, với lại lười đánh răng, với lại lười tắm. Mỗi lần tắm răng với tắm là phải nhắc mà giống như là anh ơi đi đánh răng giùm em, tắm rửa giùm em, chút đi em là khoảng 2 tiếng chưa xong. Lười lắm. có con gì nữa không? Vô tâm không có để ý tới vợ con. Tính ảnh cũng còn trẻ con lắm, cứ suy nghĩ sao là nói vậy. Nhưng mà lời nói đó nhiều khi làm vợ rất là buồn. Trong thời gian mà ở cữ nè, rồi sanh em bé thì có thay đổi không? Có quan tâm tới vợ không? Lúc mà rước em từ nhà mẹ lên đó thì thấy quan tâm được chút xíu. Nhưng mà bây giờ ra tháng rồi là ảnh nói giờ em ra tháng em làm được thì em làm. Nhưng mà mình nghĩ là vợ con là chuyện cả đời. Nhiều khi con mệt, con bệnh cũng phải phụ chăm vợ hay giúp vợ cái gì đó. Nửa đêm có nhiều khi con khóc cái ảnh cũng quạo. Cái lúc đó mình cũng buồn. Tức là một mình em chăm con thôi? Có nhiều khi có chăm nhưng mà nhiều khi ảnh ngủ em kêu ảnh dậy phụ em á thì ảnh là hơi quạo. Không quạo không chịu. Quạo nhưng mà cũng phải bóp bụng đi làm, đi pha sữa hoặc là ngồi dậy thay tã, nhưng mà rất là khó chịu chứ không có vui vẻ. Rồi có chơi với con không? Chơi thì cũng nựng chút xíu thôi, thường là ở nội nhà là nội với em chăm thôi. Giờ chị hỏi chút xíu nè, hiện giờ là đang ở chung với gia đình nhà chồng đúng Dạ. không? Là có mẹ có ba luôn. Dạ. Rồi là mẹ phụ với em coi cháu. Thì nhà cũng có bán cái quán phía trước á, thì sáng em tắm rửa cho con xong thì hay ẵm ra cho nội chơi, tới chiều thì ẵm vô. Như vậy có nghĩa là em với mẹ là rất là thuận thảo hả? Rất là hợp hả? Mẹ thì mẹ nói thương em là dễ, nhưng mà em có tình cảm hay có gì ít có nói ra lắm, nên nhiều khi chồng em nghĩ là mình không có thương mẹ, tại vì mình sống với mẹ chồng nhiều hơn sống với mẹ ruột nên Em cứ tâm sự đi, tại vì á cũng ít có cơ hội để mà mình
nói ra cho mẹ mình hiểu, chồng mình hiểu á. Tại vì em sống với mẹ ruột tới khoảng mấy năm là em đã lên em đi làm, 19 tuổi đã đi làm rồi. Thì sống với mẹ chồng quãng đời còn lại với chồng. Mà thường thường em ở thương với mẹ em cũng ít có nói lắm, âm thầm lặng lẽ. Ví dụ như muốn mua cái đó cho mẹ thì nói anh ơi mua cho mẹ, thì anh không chịu thì thôi. Chứ em cũng không có cố gắng gượng ép là phải bày tỏ cho mẹ biết. Mà em hay chỉ nói là mẹ bệnh đó anh ơi mua thuốc cho mẹ anh ơi, tại vì em không có quản lý tiền. Cái anh hay nói là em không có bày tỏ với mẹ, em không có nói với mẹ. Mẹ thương em thì mẹ nói, em không thương mẹ, em không thương mẹ nên em không có nói. Nhưng mà mẹ có biết là em thương mẹ không? Em không biết, nhưng mà em nghĩ chắc là mẹ không biết. Tại vì chị nghĩ như vậy nè, không có lý do gì mà mình phải giấu cái tình thương của mình đối với mẹ chồng. Nếu em đã xác định là quãng đời còn lại em sống với chồng và với mẹ chồng, thì dạy gì mà em không bộc lộ cái tình yêu của mình đối với mẹ. Tại vì khi em bộc lộ điều đó, mẹ hiểu điều đó thì em được, chứ em đâu có mất gì đâu. Nhưng mà em không có nói được. Không, mẹ em thương không con cần nói vậy. tất cả những điều đó. Thay vì em nói là chồng ơi chồng mẹ bệnh rồi đó, mua thuốc cho mẹ đi, thì em hỏi thăm mẹ. Mẹ ơi hôm nay mẹ mệt hả mẹ? Mẹ có nhức đầu không? Con đi mua thuốc cho mẹ nghe mẹ. Chị nói ví dụ vậy thôi. Thì cái cục diện nó thay đổi hết à. Cái đó là một cái điều mà theo chị thì em nên thay đổi. Em bộc lộ đi, em nói, em cho mẹ biết là em thương mẹ đi. Chị nghĩ như vậy nè, nhân cái chương trình này á, em nói hết ra đi, em chia sẻ những cái tình cảm của em với mẹ để mẹ coi, mẹ sẽ hiểu được là ơn dâu mẹ rất thương mẹ. Con muốn nói với mẹ nhưng mà tại vì con nhút nhát á, con không có dám nói gì. Con không nói nhưng mà con rất là thương mẹ. Tại vì con còn sống với mẹ với chồng không à. Sau này con còn cũng ở với cha mẹ mà. Ba mẹ cũng lo cho con chứ đâu có ai lo. Còn chồng, em có nghĩ là mẹ thương vợ em không? Dạ có. Có bao giờ Tại mẹ tâm sự với em không? mẹ không tâm sự với em, mà có lần vừa đầy tháng con em xong là mẹ nhậu xỉn, mẹ cũng có nói tao thương vợ mày lắm mà vợ mày không có thương tao. Cái em cõng về tới nhà, cái em mới kêu vợ em nói em vô đây coi mẹ nói cái gì nè, tại em muốn vợ em biết mẹ em thương vợ em mức độ nào. Em mới kêu vợ em vô, hai mẹ con tâm sự. Khi em nghe vậy cái cảm xúc em sao? Lúc đó thì mẹ với em ôm nhau và khóc. Hai mẹ con cùng khóc. Bà chồng nói sao bà không cho nó khóc trong cử mà bà cứ khóc hoài. Rồi lúc đó cả nhà cùng khóc luôn. Mẹ cứ nói là mẹ thương con gì đó, sau này con ăn khối cho ba mẹ. Em chỉ biết gật đầu và khóc thôi chứ em không biết nói gì. Thôi nhưng mà chị nghĩ vậy nè, cái lấn cấn ở đây là vì em không bộc lộ được bằng lời nói, bằng cử chỉ với mẹ thôi. Nhưng mà em cũng cảm nhận là mẹ thương mình đúng không? Và bây giờ là cái điều em cần làm là để cho mẹ hiểu là em cũng rất thương mẹ. Thì ngoài cái lời nói là em đã nói với mẹ rồi, thì sau đây á, mình bộc lộ bằng hành động nữa. Và chồng sẽ là cái người mà đứng giữa để mà hỗ trợ cho hai mẹ con xích lại gần nhau mà hiểu nhau hoàn toàn. Chị nghĩ như vậy thì cuộc sống mình nó sẽ vui vẻ, nó hạnh phúc hơn rất nhiều ha. Còn về phía em thì anh muốn hỏi em là em với gia đình vợ có thuận thảo không? Dạ cũng có mà ít. Có mà ít là sao? Tại vì á, người mẹ em á là tính bệnh miền Tây á. Người miền Tây, người ở Cà Mau, nguyên gia đình luôn, nói thật là nguyên gia đình rất là bộc trực. Nghĩ sao nói đó. Mà anh là người miền Bắc, rất là kỹ cơ tính những lời nói. Và hành động nữa, mẹ em thì nghĩ sao nói vậy làm luôn. Ảnh cũng suy nghĩ, ảnh buồn. Lúc mà trong bệnh viện, lúc em sanh em bé á, là ảnh vô được 2 bữa. Xong rồi ảnh ngủ được 2 bữa thì bữa hôm sau ảnh giận mẹ ảnh không vô. Giận mẹ vợ? Dạ. Lúc đó mình cũng buồn lắm. Mà anh không hiểu, anh chỉ cứ nghĩ là anh xét nét những cái lời nói, những cái hành động của mẹ. Em thấy sao? Em không biết là vợ của em với lại mẹ vợ em á, có phải là mẹ con ruột hay không. Thấy nó vô tâm lắm. Tức em là thấy sao á. Dạ. Mẹ vợ vô tâm với vợ á. Dạ, lo cũng không có đầy đủ. Vợ em mới nói là tại vì người miền Tây thì bác sĩ đuổi ra ngoài thì mẹ em ra ngoài đi, thì em vẫn chấp nhận cái điều đó. Nhưng mà tại sao mà vợ em mới mổ xong qua buổi chiều là vợ em tự động ăn cơm, tự động đứng dậy đi, còn mẹ cứ nằm trên giường suốt. Mẹ lớn tuổi chưa? Dạ không, mẹ cũng còn trẻ nhưng mà cái chân mẹ có tật. Với lại mẹ đi xa là mẹ bị giống như là bị say xe nguyên ngày 2 ngày là mẹ mới tỉnh lại. Thì lúc mà anh vô thì thường mẹ hay nằm trên giường. Thì á. đúng cái lúc mẹ đang mệt đúng không? Dạ. Trời ơi cái này theo chị là như vậy. Em cứ nhớ nè, không thể đánh đổi được cha mẹ đúng không? Thì bây giờ về phía mình là chồng, mình thương vợ mình cứ coi như cái người đó là cha mình, mẹ mình đi, rồi cha mẹ mình kiểu gì mình cũng phải chấp nhận và mình không thể đánh đổi được đúng không? Thì vợ em cũng là như vậy, cho nên em phải nhớ là cho dù ông bà cụ có cái gì đi chăng nữa, mình cũng không bao giờ mình được quyền xét nét, bởi vì sao? Mình là con.
Đó, ba mẹ nuôi vợ lớn nè, xong bây giờ là em hốt về. Tốt em hưởng, xấu em cũng phải chịu. Gần như là em thay cái thời gian còn lại để chăm sóc cái sản phẩm này của ba mẹ rồi đó. Dạ. Ở đây mình nói sản phẩm nhưng thực ra nó là vật báu của cha mẹ vợ rồi, đúng không nè? Thì coi như đầu tiên ông bà cho em cái vật báu này đi trước đi. Thì cái ơn này là em không thể nào mà em quên được. Thành ra bây giờ theo chị nha, dẹp tất cả mọi thứ lại. Tại sao bây giờ mình làm không khí nó căng thẳng vợ khổ chứ ai. 1 năm sau sinh á, là rất dễ trầm cảm. Tại vì tụi chị đã tiếp xúc với quá nhiều các cặp vợ chồng, mà trong đó cô dâu bị trầm cảm mà người ta không hề biết là người ta bị bệnh đó. Rất nguy hiểm luôn. Cũng vì cái chuyện hiểu lầm, em hiểu không? Dạ. Mình là đàn ông, mình là trụ cột, mình phải bảo bọc cưu mang vợ mình, con mình. Thì mình phải đứng ra, mình hóa giải tất cả những cái chuyện đó. Cho nên theo chị là như vậy. Mình hóa giải đi cưng ha. Bây nãy vợ là nói chuyện với mẹ chồng rồi, để cho mẹ chồng hiểu rồi. Dạ. Thì thôi bây giờ em cũng sẽ nói chuyện với mẹ vợ đi. Ba mẹ vợ luôn đúng không? Đó, ba mẹ vợ đi. Để ông bà yên tâm là thôi, giao con mình cho đúng người rồi. Dạ. Em nói đi. Con trước tiên thì con muốn cảm ơn ba mẹ vợ với bà nội vợ. Thì ba mẹ vợ đã sinh cho con một người vợ ngoan hiền. Rồi con cũng muốn xin lỗi. Trước tiên là bà nội vợ, sau nữa là ba mẹ vợ. Trong dịp Tết vừa rồi con có ăn nói những gì mà sơ suất thì cũng niệm tình là con còn nhỏ dại, nhiều khi hồ đồ thì con không kiềm chế được bản thân, thì con có một số lời lẽ không đúng, thì con cũng mong bà nội và cha mẹ tha lỗi cho con. Hay quá. Dạ. Rồi con có hứa một ngày nào đó con nó cứng cáp rồi đem về đi, về thăm ông bà ngoại đi, hứa đi chứ bà nội đâu cũng Dạ, cũng lớn rồi đúng không? Thì phải con của con phải ít nhất phải 6 tháng thì con với vợ con với con trai con về thăm cha mẹ với đại nội, tại hiện giờ cha mẹ với nội đang ở Long Hải. Dạ. Có lời gì nói với vợ mình không? Đó thôi, hai chồng á Anh nhân nghĩ em nên cái cơ hội này Dạ. hóa giải tất cả những cái muộn phiền của hai bên gia đình, cũng giống như là của hai chồng thời gian vừa qua có những cái lấn cấn chưa nói ra được với nhau, thì thôi hai chồng có một cái điều gì đó lãng mạn tình cảm hứa hẹn gì với nhau đi cho tôi yên tâm. Cái coi tôi cũng hồi hộp quá, nãy thấy cô dâu khóc mà thiệt tôi đứt ruột đứt gan á thiệt á. Thì cũng thông qua chương trình anh cũng xin lỗi em, thì từ trước đến giờ anh có làm gì sai hoặc là có một hành động thái độ gì khiến em không đồng ý thì anh cũng xin lỗi em. Bắt đầu từ ngày hôm nay và trở về sau anh sẽ thay đổi cái bản thân tính cách. Dạ. Ghê không đó. Thôi tin đi, chồng hứa là chồng làm đó. Chúc hai đứa hạnh phúc nha. Rồi. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân phi thanh vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chuối viên nang Bifake giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm viên uống sáng da bờ thâm nám Sakura Placenta của Sakura, trị giá 2.280.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch của tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại, coi có hiểu ý nhau không nha. Nghe kỹ câu hỏi nha. Tủ lạnh nhà bạn bao nhiêu lít? Để coi. Quay. Tủ lạnh nhà Thanh bao nhiêu lít? Quay qua 280, 270. Rồi hai vợ chồng này bao nhiêu lít? Rồi nè đó. 32 lít. 32 lít. Như vậy là cặp vợ chồng này sẽ được ưu tiên chọn 4 trong màu sắc này. Màu gì? Xanh à. Màu xanh. Màu gì? Màu đỏ. Rồi chị màu vàng em màu Rồi hương. màu hồng cho nam tính. Đi cơ. Bây giờ Thuận và chị Vân sẽ mở trước, các cặp vợ chồng sẽ mở sau nha. Đếm nào. Wow. Đề nghị hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở. Đếm nào. Mở ra. Rồi. Như vậy là khán giả chúng ta tuần này sẽ có 2 cơ hội nhận được 2 phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Bifake trị giá 2.300.000 và một bộ sản phẩm viên uống sáng da của Sakura Placenta trị giá 2.280.000 đồng. Và
Nhiệm vụ của chúng ta muốn nhận được phần quà này phải trả lời được câu hỏi của Kiều Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau: cặp vợ chồng thứ nhất gặp nhau như thế nào? A. Trên mạng xã hội. B. Gia đình mai mối. Và C. Bạn bè giới thiệu. Tiếp theo là có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Và kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ với chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7.